เข้าใจยืนไหนดีไหม
เ
Rồi tiếp tục. Dây 18 là 16. Chào các bác, tổng cộng cái 55 này dây 18 đến 16 thì hợp lý. Em chia sẻ 16 phân để cho giá thành nó rẻ xuống cho nhiều anh em có cơ hội cái là cái quen mà bạn hơi mỏng. Đúng rồi, 16 thì hơi mỏng đây. Còn 18 thì dày mặt nó chỉ có mét rưỡi, nhưng mà nếu mà để 18 thì giá lại đẩy lên 16 phần các bạn. Có cần gì làm mai nữa. Ôi ôi, thun đấy. Trời đẹp quá. Để dài này nhờ. Cắt thì cắt làm hơi phí. Đấy, bác nào quan tâm cái tấm này các bác báo em nhá. Bạn con áo trắng và áo đen đi nhanh nào. Là không một gì hết. Chào các cô ơi. Ôm quà nhanh như giờ thế nào. Đấy, lại cái bìa nó hàng quà. Chết rồi, đợi em Minh không lấy giấy vào rồi. Đấy, con chờ hàng lung tung Mà mà. khách chưa bán hỏng này. Quay chung ra đi nhá, bảo ông ơi.
đi lớn mưa mà bữa nay nó vẫn mưa rồi đi rồi vậy thành ở nhà nặng này nó làm bây giờ được đó là quê hả không đi luôn bữa nào cái mùi cộng hồng này thối thối rồi thấy ở đâu dám nhìn đâu hay là anh bắt đâu oh